Praha là thủ đô của Cộng hòa Séc, được biết đến là một trong những điểm đến du lịch phổ biến nhất của châu Âu. Nằm ở trung tâm của thành phố này là một trong những di sản văn hóa được UNESCO công nhận, đó chính là di sản danh lam ô lôi, đồng hồ thiên văn phố cổ Praha. Được xây dựng vào thế kỷ 15, đồng hồ thiên văn ở phố cổ Praha là một trong những đồng hồ cổ nhất và đẹp nhất thế giới. Nó không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật kiến trúc độc đáo, mà còn là biểu tượng quan trọng của lịch sử và văn hóa của Praha. Ô lôi thu hút hàng triệu lượt khách thập phương đến đây mỗi năm. Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về danh lam này của Praha nhé. Đồng hồ thiên văn ở phố cổ Praha Orloj là đồng hồ phố cổ ở tháp của tòa thị chính cổ, một trong những di tích kỹ thuật quan trọng nhất của Praha, vùng đất Séc và toàn bộ châu Âu, là bằng chứng về trình độ khoa học cao và nghề thủ công đồng hồ ở Bohemia tại đầu thế kỷ 15 và các thế kỷ tiếp theo. Đồng hồ bao gồm khoảng 350 bộ phận, trong đó khoảng 3/4 vẫn còn nguyên bản từ đầu thế kỷ 15, ban đầu toàn bộ máy không có một con vít nào, chỉ có đinh tán. Đồng hồ thiên văn nổi bật với mặt số thiên văn ở giữa và một tấm lịch bên dưới. Thời gian và chu kỳ thiên văn khác nhau có thể được đọc trên mặt đồng hồ thiên văn, bắt nguồn từ đo đạc thiên văn. Với vị trí của mặt trời, có thể xác định được hiện tại nó đang đi qua chòm sao nào của cung hoàng đạo. Một tính năng thú vị là vị trí của mặt trăng, được hiển thị cho dù nó ở trên hay dưới đường chân trời, nhưng cũng ở pha và vị trí của nó so với mặt trời. Bản lịch được sử dụng để xác định ngày và tháng hiện tại, cũng như các ngày lễ cố định của lịch Cơ Đốc giáo. Ở phần trên của đồng hồ, phía trên mặt số thiên văn, có 2 cửa sổ, trong đó các vị tông đồ cứ mỗi giờ sẽ hiện ra và di chuyển lướt qua cửa sổ. Sau khi cửa sổ đóng lại, chú gà trống vàng sẽ gáy te te, và đồng hồ tháp sẽ điểm chuông. Ở cửa sổ bên trái sẽ có 6 vị tông đồ hiện ra, đó là Thánh Paul cầm sách và thanh kiếm, Thánh Thomas cầm ngọn giáo, Thánh Judas Thaddeu cầm sách bên tay trái, Thánh Simon cầm một cái cưa, Thánh Barthôm cầm một cuốn sách và một con dao, Thánh Barnabas với giấy papyrus. Ở cửa sổ bên phải có 6 vị tông đồ hiện ra, đó là Thánh Peter với chìa khóa, Thánh Mark với cái rìu, Thánh Gioan răng dạy con rắn, Thánh Andrew vác thánh giá của Andrew, Thánh Philip với một cây thánh giá, Thánh Gia-cúp với một cây gậy. Hai bên mặt của đồng hồ có 4 cặp hình tượng chuyển động, ở phía trên bên trái là hình của kẻ ngốc và kẻ keo kiệt, ở phía dưới là nhà biên sử và thiên thần, ở phía trên bên phải là thần chết và người Thổ Nhĩ Kỳ và phía dưới, nhà chiêm tinh và triết gia. Cứ đúng mỗi giờ các vị tông đồ dần dần xuất hiện trước mặt người xem, đồng thời các số liệu trên các mặt của đồng hồ thiên văn trở nên sống động. Thần chết kéo dây rung chuông và bắt đầu cuộc diễu hành qua cửa sổ của các tông đồ. Thần chết cũng gật đầu với anh Thổ Nhĩ Kỳ, anh này từ chối và quay đầu ra chỗ khác. Kẻ keo kiệt gật đầu với chiếc túi trên tay và dùng gậy đe dọa, kẻ ngốc soi mình trong gương. Đồng hồ thiên văn, máy đo thiên văn, đĩa lịch, các tông đồ và các chuyển động đi kèm của các bức tượng được vận hành bởi một bộ máy đồng hồ cơ học đã trải qua một số sửa đổi và được cải tiến theo thời gian. Đồng hồ trên tháp đã có từ năm 1402 và vào năm 1410, thợ đồng hồ Mikua từ Kadan có lẽ đã chế tạo ra chiếc đồng hồ thiên văn hiện tại ở đây, với sự cộng tác của nhà thiên văn học Ian Sindel. Khoảng năm 1470, trang trí kiến trúc và điêu khắc đã được thêm vào, và vào năm 1490, bộ máy đồng hồ đã được điều chỉnh bởi nghệ nhân đồng hồ bậc thầy là Hanu. Vào nửa sau của thế kỷ 16, nghệ nhân Giang Tá Bóc ở Klokot Hora đã sửa đổi và cải tiến đồng hồ phố cổ. 2 lần sửa chữa lớn nữa đã được thực hiện vào cuối thế kỷ 18. Và vào những năm 1865 đến 1866, có thêm bản lịch mới của Joseph Mán với các biểu tượng cung hoàng đạo, họa tiết của 12 tháng và huy hiệu của phố cổ Praha đã được lắp đặt. Vào tháng 5 năm 1945, trong cuộc khởi nghĩa ở Praha, đồng hồ thiên văn đã bị hư hỏng nặng và phải phục hồi lại toàn bộ. Đồng hồ thiên văn phố cổ có lẽ là chiếc đồng hồ thiên văn có từ thời Trung Cổ được bảo quản tốt nhất từ trước đến nay. Đây là một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất ở Praha và là một danh lam của trung tâm lịch sử, được đưa vào danh sách các di sản văn hóa của UNESCO tại Cộng hòa Séc.